À đây à? Vâng, phong bì em chuẩn bị sẵn đây anh ạ. Trong đấy em để 30 triệu ấy. 30 triệu. Vâng. Được rồi. 30 triệu là được rồi. Này mình cũng gọi là hỗ trợ người dân gặp mà rủi ro thôi. Dạ vâng. Em có điện trước cho chủ nhà chưa? Em điện rồi. Mình hỗ trợ họ trong lúc họ gặp chuyện không may. Vâng, gọi là mình động viên cho người ta đỡ buồn. Em có gọi trước cho chủ nhà chưa? Em gọi rồi ạ. Em hẹn là hôm nay anh em mình xuống động viên. Chị Thu ơi. Chị Thu ơi. Chị Thu ơi. Dạ. Dạ. Dạ vâng, em chào hai anh ạ. Em mời hai ngồi uống nước ạ. Vâng ạ. Hôm qua em cũng gọi cho chị, em hẹn trước rồi ấy. Hôm nay em đưa anh Hải là chủ cửa hàng thức ăn chăn nuôi mà mỗi khi em hay mang cá đến giao cho nhà chị ấy. Thì cũng nghe tin nhà chị vừa mới bị sét đánh chết mất mấy chục con lợn, nên là em cũng dẫn anh Hải đến để động viên gia đình. Hôm qua em thấy Toàn cũng về kể lại, cũng nghe nói là nhà em cũng bị sét đánh mất mấy chục con lợn. Thì hôm nay anh cũng đại diện cho bên công ty cám cũng xuống đây thăm hỏi gia đình, cũng chia sẻ những cái thiệt hại của gia đình mình. Dạ vâng. Trước tiên em cũng cảm ơn anh và bên phía công ty đã đến động viên và hỏi thăm những hộ chăn nuôi như chúng em. Gia đình chúng em rất là cảm ơn. Dạ vâng. Cái hôm đấy sự việc nó xảy ra như thế nào? Chắc là cũng rất bất ngờ lắm nhỉ? Vâng, thì cũng như thường ngày thôi, thì gia đình chúng tôi thì cũng cho lợn ăn xong thì chúng tôi cũng lúc đấy là cũng mưa to gió lớn, nên là gia đình chúng tôi cũng đi vào nhà và cũng trời thì cũng mưa rất là to đấy. Đùng một cái thì tôi nghe thấy tiếng sét thì tôi cũng cứ nghĩ là đánh vào cột phát sóng thôi, nhưng mà là tôi cũng không ngờ là đánh vào chuồng lợn nhà tôi. Bình thường thì tôi cũng cứ nghĩ là chỉ có ở trên mạng thôi, thì tôi cũng không nghĩ là cái trường hợp đấy lại rơi vào gia đình chúng tôi. Lúc đấy là tôi chạy ra chuồng lợn thì tôi thấy lợn nhà tôi là coi như là nằm hết xuống đấy rồi, là con thì chết, con thì nằm ngổn ngang ra đấy rồi, là lúc đấy là tôi cũng rất là buồn và xót của. Tôi cũng hiểu mà. Cái chuyện thiên tai như thế thì cũng không ai mong muốn. Đàn lợn thì mình cũng sắp đến tuổi thu hoạch rồi, đùng một cái bị sét đánh này, chết nhiều như thế, đúng là rất là đau xót, buồn. Sau khi nắm bắt được sự việc nhà chị không may gặp phải chuyện như vậy thì em cũng dẫn anh Hải đến để chia sẻ với động viên gia đình. Thì bọn em cũng có một chút tấm lòng để gửi chị ạ, gia đình để cố gắng duy trì chăn nuôi tiếp. Đây cũng không có gì nhiều đâu, đây một chút tấm lòng của công ty hỗ trợ gia đình lúc gặp khó khăn về chăn nuôi. Vâng. Thì em cũng không biết nói gì, em cũng cảm ơn hai anh và phía công ty đã đến thăm hỏi động viên hộ gia đình chăn nuôi như chúng em. Cảm ơn. Bên anh cũng có một chút tấm lòng đến hỗ trợ gia đình một chút thôi, cũng hy vọng là gia đình sẽ
quay lại chăn nuôi và gây dựng lại cái đàn lợn có thể sẽ to lớn hơn và quy mô lớn hơn. Sau việc này thì anh nghĩ mình cũng nên làm cái cuộc thu lôi, dù tỷ lệ sét đánh vào là tỷ lệ rất là hiếm nhưng mình cũng lên phòng là tốt nhất. Gia đình em thì cũng tính đến phương án là như thế rồi. Thì bình thường thì lợn nó nhỏ thì gia đình nhà chúng em thì cũng bớt tiếc ấy anh. Nhưng mà đây thì con lợn nhà em thì cũng toàn là 90 cân đến hơn 1 tạ rồi. Thì cũng đến sắp đến ngày thu và chỉ chờ giá thôi anh ạ. Và xảy ra công việc như thế này là gia đình chúng em cũng rất là buồn vì là mất mát của mình mà. Sau cái vụ việc hôm đấy thì em cũng mất ăn mất ngủ vì là mất của. Em cũng rất là buồn vì là mình là hộ nông dân chăn nuôi mà. Sau cái sự việc như thế là em cũng mất ăn mất ngủ, người gầy sộc cả đi, người ốm ra vì là mất mát của. Anh cũng rất hiểu tâm lý mà, như mình mất bao nhiêu công sức chăn nuôi từ lúc còn nhỏ xíu, bây giờ chuẩn bị được thu hoạch rồi thì một cái mất mát nhiều như thế thì cũng là chuyện đáng tiếc. Thôi thì gia đình cứ cố gắng, bản thân em cũng cố gắng, mình sẽ gây dựng lại. Bên em có cần bên công ty hỗ trợ gì thì anh cứ đề xuất, như mọi năm đấy thì anh cũng hỗ trợ cho mọi người là như chăn nuôi trước xong rồi gửi lại tiền cám sau ấy. Thì nếu như hiện tại bây giờ em gặp khó khăn thì em cứ đề xuất lên, công ty sẽ hỗ trợ em hết sức có thể. Em cũng rất là cảm ơn anh và phía công ty đã hỗ trợ gia đình em trong những lúc khó khăn như thế này. Gia đình em cũng rất là trân trọng tình cảm mà anh và phía công ty dành cho gia đình chúng em. Chúng em sau sự việc này là chúng em cũng cố gắng khắc phục lại và vẫn tiếp tục chăn nuôi. Bên anh sẽ cố gắng hỗ trợ gia đình em. Lúc nào bên em bắt đầu chăn nuôi lại thì cứ liên hệ với bên anh sẽ xuất cám cho bên em. Xong rồi lúc nào được thu hoạch lứa mới thì thanh toán sau cũng được. Thôi hôm nay chúng em cũng đến đây để chia sẻ với động viên gia đình và gửi một chút tấm lòng đến gia đình, thì chắc là bây giờ bọn em xin phép bọn em đi về. Gia đình cố gắng duy trì chăn nuôi tiếp. Vâng, em cảm ơn. Em cảm ơn anh. Cố gắng nhanh nhé. Vâng, em cảm ơn anh. Em chào hai anh. Vâng, em cảm ơn hai anh rất là nhiều. Vâng, Hai anh nhé. về đây. Rất là cảm ơn công ty đã quan tâm và hỗ trợ gia đình mình trong những lúc khó khăn như thế này. Không biết là anh Hải đã sắp ra văn phòng chưa nhỉ? Mà bác Thoa bác cũng về nhà rồi. Để chiều anh đi về mình sẽ đón anh đi, sau đó là đưa anh đi vào đấy chơi thăm bác Thoa nếu được. Không biết hôm qua bác về có muộn không? Thì anh Hải đến mình sẽ hỏi anh ấy sau vậy. Sáng nay anh Hải anh bảo là anh ấy đi thăm hộ gia đình mà hôm trước bị sét đánh trúng đàn lợn. Khổ thân họ ghê. Nuôi một đàn lợn cũng mất mấy tháng mà chẳng may lại bị sét đánh như vậy, cũng gây ra một thiệt hại rất là lớn. Thôi nhưng mà dù sao còn người thì còn của, cũng rất may lúc đó không có người ở bên cạnh, chứ không thì chả biết chuyện gì sẽ xảy ra.
Giờ này cũng hơi muộn muộn rồi. Chắc anh Hải cũng sắp về văn phòng rồi. Hôm trước mình đi chợ mình mua được một ít chanh leo. Mình sẽ làm một cốc nước chanh leo mát mát để kẹo nữa anh ấy qua văn phòng cho anh uống luôn mới được. Chanh leo ngon quá.
Đôn ơi. Ơi. Bạn à, đang kiểm kho à? Tôi đang kiểm kho. Tôi cũng vừa đến, tôi mà chắc bạn đang ở bên kho, chạy sang đây xem. Thì tôi ngó qua mấy cái sản phẩm xem ra nhá. Đây vào nghèo đi bạn. Đây là hàng bên xưởng gia công xong để đây đúng không? Hàng này vừa gia công xong. Đây là hàng mới anh em vừa chuyển lên sáng nay đấy. Hàng chất lượng đẹp. Bạn xem qua đi. Cái mẫu này tôi thấy cũng rất đẹp. Chắc là mấy đứa tôi cũng nhập một ít cái tủ quần áo này, mẫu mới bên này đẹp nhỉ. Đấy là gương luôn nhỉ. Còn mẫu mới anh em vừa thiết kế vừa chuyển lên sáng nay mà. Tôi thấy mẫu mã này cũng rất là ưng đây. Mấy cái mẫu này nhập vào có đắt tiền không bạn? Nhập vào đây là hàng cao cấp nên cũng hơi đắt bạn. Hàng này có nhiều loại giá lắm bạn ạ. Bây giờ dân trên đấy thì tùy bạn nhập thôi. Nếu mà nhân ít tiền thì bạn có thể nhập loại rẻ. Chắc là mình lấy cái hàng bình dân là được nhỉ. Tôi thấy hợp lý đấy. Hàng này vừa nhập về sáng nay đây mà tôi đang kiểm số lượng đây xem đủ chưa ấy. Thằng nào đây còn vẫn nguyên ni lông. Tôi đi tham quan vòng xem nào. Bên bạn xem đi. Đây mấy cái bàn ăn đây cũng có đây đúng không? Đây cái bàn ăn này đúng không? Đây là tủ kệ tivi nhỉ? Đây tủ kệ bạn. Còn đây con củ kệ tivi nhỉ? Đây tủ kệ tivi bạn. Con này nhập vào bao nhiêu rồi bạn? Con này gia công xưởng để cho mình bao nhiêu rồi? Này anh em ra dưới xưởng gia công nó rơi khoảng 5 triệu. Con này về mình bán nó 7 triệu là hợp lý nhỉ? Cái này tôi thấy cũng khá là dày dặn chắc chắn này. Mẫu mã đẹp thật đấy. Tôi cũng thấy cái mẫu này, chứ là cái mẫu này trên mình nó cũng màu này nó cũng dễ bán. Dễ bán mà trên mình đang chuộng màu này mà. Tôi thấy đây là cũng rất là chắc chắn. Mà giá 5 triệu thì về mình bán độ 6 triệu rưỡi 7 triệu, cả công mình vận chuyển sang người ta nữa thì tôi nghĩ là hợp lý đấy. Mẫu này trên mình đang chuộng mẫu kiểu này mà bán dễ. Rồi tôi mấy con này tôi làm mấy con về mấy khai trương thì tôi báo số lượng bạn, nhờ bạn để báo xưởng giúp tôi. Ok, bạn cần bao nhiêu báo tôi. Mới đầu nhờ bạn hỗ trợ tí. Được. Đây, qua cái này xem bên này. Đây như cái con mẫu tủ quần áo này. Con này thì nhập vào mấy trăm ạ? Con này nó rơi 7 triệu ạ. 7 triệu nó xứng đáng thôi. Đẹp này mà. Đây nhiều màu nhỉ? Các màu này tha hồ lựa chọn. Tôi thấy mẫu mã cũng rất là ok rồi. Tôi cũng đang định bàn bạc một số vấn đề. Thế mình ra quán nước ở khu gần đây đi. Với quán nào chỉ tôi nhé. Đi ra xe tôi đi cùng luôn cho nó mát. Rồi đấy đi lên xe tôi em ra đấy ngồi bàn bạc vài vấn đề tôi đang cần hỏi bạn. Được. Chuyện gì thế này, sao lại đơn ly hôn này như nào? Đấy ông về rồi tôi cũng nói cho ông biết. Tôi chỉ muốn đi tìm xem là con trai tôi ở đâu thôi, chứ còn tôi có ý định gì đâu. Tôi tưởng là ông học cao, hiểu biết nhiều thì ông đọc đơn ông phải hiểu chứ. Vừa qua tôi đã chịu nhịn nhiều lắm rồi, suy nghĩ chán. Tôi quyết định ly hôn ông để cho ông đi tìm người yêu cũ và con của ông cho ông thỏa đáng.
Không có ý định ông còn như thế, chắc có ý định ông mới đuổi mẹ con tôi ra khỏi nhà. Bà ơi, tôi bảo bây giờ mình già cả rồi, bỏ cái đơn này đi. Bây giờ con cái nó cũng lớn rồi, người ta cười cho. Bà này, bây giờ sống với nhau không còn tình cũng còn nghĩa. Thì tôi có ý định gì là quay lại với lại con cô ấy đâu. Tôi đã quyết định rồi, tôi rất vui biết thế này thì tôi đã ly hôn ông từ sớm. Tất cả tài sản đứng tên tôi, ông không có quyền gì cả. Mà con tôi cũng quyết định là tôi nuôi. Ông muốn tính nào tính. Còn công ty, ông trước khi ông đã sang tên cho thằng Đạt rồi, ông chỉ có 20% thôi. Cho nên là cổ phần của ông chỉ có bằng đấy thôi, đâu là của con trai. Tôi nói thật với ông nhá, 20% đấy ông đã đủ ăn sung mặc sướng rồi. Nếu như ngày xưa mà không có gia đình tôi thì ông không có 20% cổ phần trong công ty đấy đâu. Vậy là bà quyết định thật à? Tôi có phải trẻ con đâu mà đùa với ông. Vậy thì còn thằng Đạt thì làm sao? Nó đã biết cái chuyện này chưa? Bây giờ thằng Đạt nó đã lớn rồi, nó sẽ hiểu chuyện. Rồi tôi sẽ bảo sau. Chắc là mình phải nói chuyện này với thằng Đạt thôi, trước sau phải nói với nó. Mẹ vào được không? Dạ vâng, mẹ vào đi. Con vừa đi chơi về à? Dạ vâng, con vừa đi về thôi. Có chuyện gì với mẹ? Có nhiều chuyện mẹ muốn nói với con. Đạt à, thực ra có chuyện này mẹ muốn nói với con, nhưng con hết sức bình tĩnh để mẹ kể. Có chuyện gì đấy mẹ? Có chuyện gì mà nghiêm trọng thế? Mẹ nói cho con nghe thử em nào. Thời gian qua mẹ suy nghĩ rất nhiều giữa chuyện mẹ và bố con. Con cũng biết đấy, mẹ sống ông ấy mấy chục năm rồi, mẹ rất chung thủy với ông đấy. Nhưng ông ấy không nghĩ như vậy, lúc nào ông ấy cũng tư tưởng đến người yêu cũ. Mẹ cảm thấy rất buồn, mẹ đã hy sinh về ông đấy, nhưng mẹ lại nhận lại rất nhiều cái đắng. Cho đến bây giờ mẹ không thể chịu đựng nhịn được ông ấy nữa con ạ. Cho nên mẹ quyết định ly hôn ông đấy. Thật à mẹ? Mẹ đã nói là mẹ làm. Con nghĩ sao về quyết định của mẹ à? Mẹ nói là mẹ làm. Con cảm thấy thế nào? Thật ra thì chuyện này con cũng biết trước là sẽ xảy ra rồi. Nhưng mà con không nghĩ là nó lại nhanh như thế. Thời gian qua con thấy mẹ đã hy sinh cho cái nhà này rất nhiều. Nhưng con thấy bố lại hơi lạnh nhạt với mẹ. Con cũng nghĩ là do có thể bố là một người không giỏi thể hiện tình cảm. Nhưng sự thật không phải như vậy. Hóa ra là do bố lúc nào cũng nhớ đến người yêu cũ, nên là mới lạnh nhạt với mẹ như vậy. Con cảm thấy rất buồn. Bây giờ mẹ mà ly hôn thì con cũng không biết là cảm xúc của con bây giờ như thế nào. Nó rất là rối bời. Thế mẹ đã nói chuyện với bố chưa? Mẹ nói rồi con ạ. Mẹ nói hôm qua rồi. Nhưng mà ông ấy không đồng ý. Ông để một thời gian ông suy nghĩ đã, rồi ông mới ly hôn. Bây giờ con cũng lớn rồi, con cũng đã hiểu được nhiều chuyện. Nếu mẹ cảm thấy mẹ làm như vậy mẹ hạnh phúc thì mẹ hãy cứ làm. Bây giờ không phải như thời ngày xưa, phụ nữ suốt ngày phải chịu đựng đâu mẹ ạ. Mình còn cả đời mà, mình không thể nào sống mãi như vậy được. Mẹ cảm ơn con nhá, con đã hiểu cho mẹ. Mẹ cứ nghĩ con buồn cho nên là con không muốn cho bố mẹ ly hôn. Thật ra thì không có một người con nào muốn bố mẹ mình ly hôn cả. Nhưng mà theo con nghĩ nếu mà ly hôn làm giúp cả hai người cùng được hạnh phúc thì con nghĩ đấy là đúng. Thực sự là mẹ không biết quyết định này đúng hay sai, nhưng mà mẹ không thể sống chung được với ông đấy nữa. Thế con này, mẹ quyết định ly hôn thì con ở với ai? Con Thế con quyết định ở với ai? Con ở với mẹ hay con ở với bố? Con muốn ở với mẹ, nhưng mà con cũng muốn gặp bố nữa. Thế thì mẹ đâu có cấm con gặp bố con đâu. Thế lúc nào con muốn gặp bố con thì con cứ gặp đi. Dạ vâng. À mẹ ơi, mẹ có biết thông tin gì về người con riêng của bố không ạ? Sao tự dưng con lại hỏi thế? Dạ thì con cũng chỉ muốn biết rằng hiện tại anh ta đang ở đâu thôi. Thế con định gặp anh ta thì con định làm gì anh ta? Con nếu gặp anh ta con sẽ nói thẳng luôn.
rằng là anh ta đã từng bị bố bỏ rơi nên là anh ta đừng hòng quay lại về cái nhà này. Hôm nọ con cũng đã nhờ bạn con tìm hiểu rồi. Con cũng tò mò muốn biết rằng anh ta là một con người như thế nào. Thôi, con quan tâm đến chuyện anh ta làm gì? Coi như anh ta chưa có từng xuất hiện đi. Dạ không được mẹ. Chính anh ta là người đã làm xáo trộn hết cả gia đình mình lên cơ mà. Con phải tìm bằng được anh ta. Thôi, con muốn tìm thì để mẹ tìm cho. Việc của con bây giờ là tập trung vào kiến thức đi. Thời gian tới mẹ ly hôn ông đấy thì con sẽ là người quản lý công ty, bởi vì ông đấy có 20% cổ phần trong công ty. Còn lại con có 30%. Đâu của mẹ 50%, mẹ sẽ chuyển hết sang cổ phần của con. Con phải học tập thật tốt, quản lý công ty cho tốt, đừng làm mẹ thất vọng. Đến bây giờ cuộc sống của mẹ chỉ có hai cái chỗ dựa duy nhất là con và công ty, đừng để cho mẹ thất vọng. Dạ vâng, con hiểu rồi. Con sẽ cố gắng học tập. Con sẽ làm tốt hơn bố, không làm mẹ phải thất vọng đâu. Tốt lắm con trai của mẹ. Thế thôi mẹ đi về phòng nhá. Con nghỉ đi. Mẹ đi đây. Đã đến lúc mình phải trưởng thành rồi. Thế tình hình thế nào rồi bạn? Giờ kinh doanh đấy ổn chứ? Tôi kinh doanh thì cũng được bạn ạ. Cái lượng khách hàng quen có, lên ngày vẫn đi khách hàng đều. Anh em xưởng ấy, đóng hàng vừa mới lên. Thế chỗ đây, cái kho đấy là sáng nay vừa lên đấy hả? Chỗ ấy sáng nay vừa lên, anh em vừa cho lên. Tôi cũng không biết về trên tôi bán được không, bởi vì tôi thấy là ở trên tôi thì đợt tới này thì có nghĩa là nó mở mấy khu công nghiệp mà nó giải tỏa cho dân rất là nhiều, mà nhà tôi cũng chờ diện giải tỏa đây này, thì nếu có tiền thì cũng bảo là nghĩ một cái gì kinh doanh, chứ tôi mới chạy taxi mãi thì nó cũng kiểu như là muốn kiếm một việc khác thêm. Nên mở cửa hàng hợp lý rồi bạn ạ. Giờ dân đang thế có tiền thì mình nên đầu tư đấy, làm khả năng hợp lý rồi. Đấy tôi bảo là chỗ tôi chẳng có nội thất nào nó lớn cả, mà thứ hai là bây giờ dân ở khu đấy giải tỏa mấy trăm hộ dân, thì không những mà mình hướng tới những khách hàng mà người ta sắp tới xây nhà ở cái khu giải tỏa tái định cư đấy, mà mình còn hướng tới những cái khách hàng ở những cái địa phương không giải tỏa mà người ta những năm tới đây người ta cũng phát triển, lên dân số ta phát triển, người ta cũng muốn là xây những gian nhà gian cửa mới ấy, thì mình cũng hướng đến là những cái người ta sẽ sắm sửa những cái nội thất mới thôi. Tại vì bây giờ bảo là làm một cái nhà đẹp mà rồi bàn ghế lại xấu thì không ai để ý, nên là người ta suy tính hợp lý đấy. Tôi đấy hợp lý đấy. Tôi cũng đang bảo là đấy, mở cửa hàng đấy, tham khảo cái mô hình kinh doanh của bạn như thế nào, nay tôi xuống tận mắt để biết, để xem những cái mẫu mã bây giờ ấy. Mà dự kiến là tôi đang mở cái cửa hàng đấy, nó rộng khoảng bằng 20 m thì đầu tư cỡ tầm khoảng tài chính khoảng bao nhiêu thì hợp lý? 20 m thì bạn nhập hàng thì nó sẽ tầm 300-400 triệu tiền hàng là hợp lý bạn. Thế thì tôi cũng đang dự kiến là nhập hàng thì tôi cũng cho dư khoảng 600-700, với lại tôi sửa lại cái không gian đấy, trần với cả đèn liếc thì tôi cứ cho tao động khoảng 1 tỷ, chắc là thoải mái bạn nhỉ? Thế là được đấy. Thế phương án 1 tỷ ấy của bạn tôi thấy hợp lý bạn. Bạn sẽ nhập được nhiều mẫu và bạn sẽ nhập thêm mấy hàng cao cấp nữa để bán thì sẽ hợp lý. Thì tôi cũng đang tính là mấy cái mẫu bình dân thì mình cứ nhập khoảng 2-3 bộ mỗi mẫu, còn hàng cao cấp thì tôi sẽ nhập khoảng thí điểm, nhập khoảng vài bộ, như là mấy cái tủ quần áo nãy bạn bảo tôi hàng cao cấp đấy, thì nó có mức giá cao hơn, thì mình cũng phải hướng đến những khách hàng, nhỡ đâu trên quê như vậy có hàng tiềm năng thì sao? Vẫn phải có khách hàng tiềm năng đấy, thì mình cũng muốn là khách nào vào thì mình đều có hàng để tư vấn cho người ta ấy. Tôi trên lĩnh vực này nó cũng mới mẻ, thì có gì thì bạn cứ hỗ trợ tôi với, vì chào xin vì lĩnh vực mới ấy. Đấy, có gì bạn cứ giúp đỡ tôi với. Được, vì cái này chưa kinh nghiệm, bạn để với nhau thì bạn có gì cứ liên hệ tôi sẽ giúp bạn hết sức. Đúng rồi bạn. Tại vì là anh em thì trên thương trường chưa kinh nghiệm ấy. Thế mà lâu lâu không gặp rồi, cuộc sống bạn nào? Tôi thì vẫn như xưa, vẫn thế thôi. Sau cuộc hôn nhân tan vỡ đấy bạn có thêm người mới chưa?
Tôi thì thật ra là tôi cũng lu bu nhiều việc, với lại đợt này tôi tập trung làm ăn ấy, nên tôi chưa nghĩ đến bạn ạ. Chắc là một thời gian nữa thì công việc quán xá kinh doanh cứ ổn định đã, xong bắt đầu mình mới tính. Bạn thế nào? Xong đến vợ chưa? Tôi cũng chuẩn bị rồi. Thế là chúc mừng bạn nha. Cảm ơn nhé. Tôi thì thật ra là cũng chưa nghĩ đến, bởi vì bây giờ cũng tập trung làm ăn đã. Vừa rồi cũng chuyển nhà chuyển tiếp, xong bắt đầu là tôi cũng lu bu nhiều việc ấy. Với lại tôi cũng có một đứa con rồi, thì mình có mới hơn 30 một tí. Hợp lý các bạn, giờ tập trung làm ăn rồi chăm cho con đã. Đấy, thì tôi cũng muốn là công việc của mình ổn định một tí, xong rồi thì mình bắt đầu là mới tiến đến bước nữa. Đấy, người em mình phải vội gì đâu, cứ tập trung làm ăn kinh doanh nó phát triển đã, xong rồi mình mới tính đến cái nước đấy. Thế đó là an cư lạc nghiệp, xong mới yên bề gia thất được. Tôi cũng rất là vui khi là cũng rất là yên tâm khi quen được bạn cũng có cái kinh nghiệm trên cái lĩnh vực này, kinh doanh lâu năm rồi ấy. Mà tôi cũng là người mới nên là tôi cũng rất là sợ. Biết là trên tôi cũng tìm hiểu là cũng là một cái thị trường tiềm năng, nhưng mà thực ra trong mình cũng chưa có kinh nghiệm ấy, mình cứ phải để học hỏi anh em ở dưới này đấy, xem là cách thức vận hành và giữ chân khách làm sao, với cả là mình nhập những cái mặt hàng như thế nào. Và đấy phải, thứ nhất là như thế, thứ hai là cũng phải có cái nguồn nguyên liệu đầu vào ấy, nó phải tốt, kể cả cái chất lượng gỗ ấy. Không bây giờ mình bảo bán cho người ta về 5-7 hôm bắt đầu nó mới nứt toác bung đường keo ra, tôi cũng sợ cái đoạn đấy lắm. Đấy nên là mình cũng hiểu về cái chất liệu với cả cái trình độ gia công của xưởng ấy, nó cũng phải tốt thì mình mới có được uy tín ấy. Vì mới này mình phải tạo được cái uy tín cho khách hàng thì sau này người ta mới kiểu như là tạo niềm tin ấy, người ta mới ủng hộ mình lâu dài được. Chứ còn bây giờ mà để nói mà nhập ở ngoài thị trường ấy, tôi thấy nó cũng quảng cáo đầy, nhưng mà mình cũng chả quen biết ấy, thì sợ nó đưa những cái hàng mà kém chất lượng vào, mà mình mới đầu mình khai trương mình mở mình bán ra, đưa đến tay khách hàng những cái sản phẩm không tốt như vậy thì tôi sợ là ảnh hưởng xấu. Đấy, sau này kinh doanh mình sẽ khó mà thành công, nên tôi cũng phải tìm đến những người như bạn đấy, dày dặn kinh nghiệm trong cái mảng kinh doanh về nội thất này để học hỏi và tìm hiểu, cũng là mong được các bạn giúp đỡ tận tình. Không có gì nhiều đâu mà bạn, thì bây giờ kinh doanh ngành gỗ này thì quan trọng là vẫn là cái đầu vào nguồn gỗ thôi. Nhưng mà bạn cứ đấy xuống xưởng tôi tham quan rồi, bạn cũng xem qua thì đấy, anh em thợ gia công tốt, đầu vào chất lượng gỗ cũng tốt. Đấy, bây giờ trong đấy có chủ yếu hai cái là kỹ thuật tay nghề của thợ và nguyên liệu đầu vào. Thì tôi cam đoan với bạn, xưởng của tôi thì anh em thợ toàn nghề làm nghề lâu năm, nên yên tâm về chuyện đấy bạn. Đấy thì tôi cũng là cần những cái vấn đề như là mấu chốt nó cũng phải là rất là tốt này, bền đẹp. Đấy, bây giờ xu hướng mới người ta, tuy là trên tôi thì không biết là thị trường như nào tôi cũng chưa biết, nhưng mà người ai thế thôi, mất đồng tiền bỏ ra mua một sản phẩm gì đó thì người ta cũng muốn là tiền đi đôi chất lượng ấy. Đấy, Đúng rồi, mình thì làm ăn buôn bán, mình uy tín của mình vẫn phải đặt hàng đầu rồi. đấy. Có gì bạn giúp đỡ tôi là được. Ok bạn. Vì tôi cũng thích cái mảng này lâu lắm rồi thì cũng tìm hiểu, nói chung là bây giờ cũng nhiều ngành nghề kinh doanh ấy, mà mấy thấy cái mảng này nó, tôi nghĩ rồi, đêm nằm nghĩ thì cũng bảo là bây giờ kinh doanh ví dụ như là thực phẩm mà việc ăn uống hay là quần áo chẳng hạn, ví dụ mà mình mà lâu không bán được, tồn thì nó hạn sử dụng ấy. Đấy, quần áo mặc cái lỗi mốt, nhưng mà đấy cái bàn ghế này kiểu như là mình đã là đồ vật trong nhà ấy, mình không để được lâu bạn. Đấy, tôi nghĩ đây bảo bây giờ để được lâu. Cái thứ hai là như quần áo mình mặc nhiều nó nhanh rách nhanh hỏng, nhưng bàn ghế mà nó để ở đấy mình cứ lau chùi sạch sẽ thì lúc nào cũng mới sáng choang, tôi nghĩ là nó sẽ bền hơn. Đấy, thì nó sẽ bớt rủi ro hơn. Đấy, còn kinh doanh ví dụ mặt hàng ăn uống như tạp hóa hay cái gì đấy, tôi thấy nó có hạn sử dụng, mình bán ế thì mình
lỗ ấy, tôi cũng phải tính chắc một tí. Bước đi này nói chung là không thể vội được. Đấy, Ý của bạn hợp lý đấy, làm ăn bán thì bạn tốt. đấy tôi phải học hỏi bạn nhiều. Uống nước đi, nghe mình. Vâng ạ. Này mấy khi tôi trên nhà xuống. Bà ơi, bà ơi, Có chuyện gì thế? tôi có bó hoa tặng bà, mong bà quên cái chuyện ly hôn đi. Bà tha lỗi cho tôi nhé. Tôi không cần, lỗi bây giờ quá muộn rồi. Bà đừng làm thế. Tôi đã biết lỗi rồi mà. 25 rồi, bây giờ ông ấy biết lỗi quá muộn rồi. Mà cũng được cười thật đấy, 25 rồi, bây giờ ông ấy tặng tôi bó hoa đầu tiên. Thì tôi biết tôi sai rồi. Tôi biết tôi nhận ra là cũng quá muộn rồi. Nhưng mà thôi bà cho tôi cơ hội sửa sai. Kể từ giờ tôi sẽ quên hết mọi chuyện đi và quan tâm đến gia đình. Chuyện tôi đã quyết định rồi, tôi sẽ không thay đổi nữa. Thôi ông đi đi. Mình phải làm thế nào mà bà mới nguôi giận được đây. À đúng rồi, mình sẽ bảo thằng Đạt thuyết phục mẹ nó. Chắc là mẹ nó nghe. Chắc là nó cũng không muốn bố mẹ nó ly hôn đâu. Đạt ơi, Đạt à. Bố gọi con gì đấy? Ra bố nhờ tí. Bố ạ. Con có thấy mẹ con nói chuyện gì không? Ý của bố là chuyện mà bố mẹ ly hôn á. Đúng rồi. Thế mẹ con đã nói chuyện với con rồi à? Dạ vâng, Thì- mẹ nói với con rồi. Thì con thấy thế nào? Con nghĩ là con sẽ tôn trọng quyết định của mẹ thôi. Như vậy là con muốn bố mẹ ly hôn à? Không phải là con muốn, mà là con thấy mẹ chịu đựng như vậy cũng là quá đủ rồi. Bố biết không, mẹ đã tâm sự với con rất là nhiều và con cũng đã hiểu được hết những nỗi khổ của mẹ. Và con nghĩ là nếu như hai người sống không được hạnh phúc thì con nghĩ là nên ly hôn thôi. Này Đạt này, bố biết là bố cũng gây ra rất nhiều chuyện. Nhưng mà con hãy thuyết phục mẹ để mẹ không ly hôn với bố nữa. Thì từ giờ bố sống bố sẽ thay đổi. Theo con thấy thì như thế đã là quá muộn rồi. Bây giờ con nghĩ bố nên hãy tôn trọng quyết định của mẹ và cho mẹ sống thật thoải mái đi. Bố đã làm cho con và mẹ thất vọng rất nhiều lần. Đỉnh điểm là hôm nọ con đã thấy bố lôi ảnh của người yêu của bố ra xem ở giữa căn nhà này. Như vậy chẳng khác gì là bố đang ngoại tình trong chính tư tưởng của bố cả. Mà con cũng không hiểu tại sao bố yêu người ta như vậy mà bố lại chia tay người ta đến với mẹ con để mang đến đau khổ cho mẹ con như vậy. Mà con nghĩ người yêu cũ của bố, chính bố cũng đã làm cho người ta đau khổ, và cả mẹ con thì là bố đã làm cho tận hai người phụ nữ đau khổ đấy. Và con nghĩ bây giờ nếu như mà bố và mẹ sống với nhau không được hạnh phúc nữa thì bố hãy nên tôn trọng quyết định của mẹ và ly hôn đi ạ. Không được, con cố gắng thuyết phục mẹ. Bố không muốn rời xa hai mẹ con. Từ giờ bố sẽ không tìm hai mẹ con nhà cô ta nữa, mà chỉ có gia đình mình thôi. Thôi, con nghĩ đây là những gì bố đã gây ra.
Bây giờ bố nên tự tìm cách giải quyết. Con cũng đang mệt mỏi lắm rồi. Con không giúp được bố đâu. Con vào phòng đấy. Chả nhẽ đến mức đường cùng này sao? Thôi mình cứ kiên trì. Chắc là bà ấy không nguy đâu. Chuyển được cái bàn này ra, cái tủ này ra, nó rộng rãi bao nhiêu. Ghê. Mẹ ơi. Ôi, Mẹ à? khi nào con đi nào về rồi à? Vâng. Mẹ làm gì ấy? Mẹ vừa tiếp khách xong con à. Thế á? Ai mẹ? Khách nào ấy? À mẹ này. Cái gì đấy? Tôi nói mẹ một tin vui là Tin gì? con tìm được mặt bằng rồi. À, tìm được mặt bằng rồi à? Vâng. Thì Thế có ở gần đây không hay là cách nhà mình đây khoảng hơn 3 cây số. Gần cũng là trung tâm. Đấy thì con cũng hỏi thuê được rồi. Họ cho thuê là 5 năm. Đấy, nhưng mà dạo này mưa quá, may quá mẹ, họ vừa mới xây xong, họ lợp mái tôn này đấy thôi, chưa làm gì. Con bảo thế thì tuyệt vời quá, mặt bằng có sẵn rồi, mình chỉ việc là giờ con báo hàng về kho, xong bắt đầu là người ta chở lên cho mình là xong. Với cả con dự kiến là chắc là mấy hôm nữa, chắc qua đợt mưa này đi chắc sang tuần. Đấy thì là con khai trương mẹ. Nếu thế thì là tốt rồi đấy con à. Vâng. Thì con đang bảo là báo số lượng về đấy. Hôm trước con đi gặp Đôn bạn con rồi. Thì nó cũng là người nhiều kinh nghiệm trong cái lĩnh vực này. Thì con cũng chăm sự cơ mà là thôi thì tôi cũng là người mới trong lĩnh vực này. Thì chăm sự nhờ bạn, có gì bạn giúp tôi, chỉ bảo cho tôi, truyền cho tôi ít kinh nghiệm. Đấy thì hôm đấy con đi gặp nó cũng bảo là ok. Thế là phấn khởi rồi con à. Vâng. Thôi thì kiếm được cái mặt bằng rồi thì xem rồi ổn định cho người mình, xem ngày tốt thì khai trương. Đấy con cũng đi gặp Đôn bạn con hôm vừa con đi gặp thì con cũng bảo là chăm sự nhờ bạn, thì tôi cũng là người mới trong lĩnh vực này. Thế là nó làm lâu năm rồi mẹ, nó kinh doanh chục năm rồi và kho hàng của nó rộng lắm, mà nó đa dạng mặt hàng lắm, từ những cái mặt hàng giá rẻ này, trung bình này, hàng cao cấp đấy đều có. Con cũng xuống tận nơi con xem rồi con bảo là cái nguồn hàng này và mình có cẩn thận đi, con cũng xuống xem nó là tận mắt đấy, xem là cái mô hình kinh doanh với cả là mẫu mã rồi sản phẩm rồi các cái đường keo như thế nào. Đấy, con cũng đúng rồi, mình bây giờ mình mới thế này thì mình phải học thật kỹ vào. Để ý thật kỹ vào con à, nhiều những khi chỉ một chút xíu thôi đấy là nó sơ suất một tí xíu nào cũng không nên nữa đâu. Vâng, con cũng bảo là nên là tôi cũng mới các thứ không người biết. ta cũng chọn, người ta cũng lựa kỹ lắm con à. Vâng. Thì con cũng bảo đấy là tôi cũng sợ lắm, bây giờ bàn ghế là dùng lâu đúng không, giờ cái đường keo nó phải chắc, chứ bây giờ vừa mới ra cho người ta mà vài ba bữa bung keo ra là chết. Nó bán hàng thì bây giờ hàng cao cấp thì cũng phải có uy tín chứ con. Vâng đấy. Cho nên là mình phải có bảo hành cho người ta thì nhỡ đâu mà không may nó lỗi một tí nó đổi là mình chết chở đấy con. Vâng đấy, con cũng sợ thế. Với lại dân mình bây giờ người ta cũng bỏ đồng tiền ra mua bất cứ một cái sản phẩm gì, người ta cũng mong muốn là cái chất lượng đi đôi với cái giá tiền, mà thậm chí chất lượng nó còn phải hơn cả cái giá tiền ấy. Đấy thì mới đứng vững được trên thị trường được. Thế là cái mặt bằng đấy là con chốt rồi gì? Vâng ạ. Thế khu ở đấy là có đông dân không con? Có mẹ, đông dân ạ. Thế mặt đường quốc lộ bao nhiêu mét con? Sát mặt đường quốc lộ luôn, và cái nhà đấy rộng 15 mét mẹ. Thế là rộng rãi rồi đấy. Vâng. Phải là đường quốc lộ to ấy thì
nói chung là nó mới đúng trung tâm. Vâng, như vậy thì mình Đấy cũng mới thì là thuận tiện kinh doanh ấy mẹ. Xe cộ đúng ra rồi. vào nó cũng dễ, nhập hàng hay là bốc Bởi hàng vì đi mình cũng dễ. lắm lúc mình nhập hàng này, bây giờ cái xe nó to to vào cái đường bé, xong rồi là quay ra quay vào vất vả lắm con Vâng, à. chỗ này may được cái con tìm địa điểm Đấy. cũng rất là đẹp, cũng trộm vía là rất là đẹp. Thế là được rồi con à. Con ấy là mấy năm? Con thuê 5 năm rồi mẹ. 5 năm thì cái tiền thuê mặt bằng đấy là bao nhiêu tiền một năm con? Chỗ đấy người ta để cho mình là 30 triệu một năm. 30 triệu một năm. Vâng, 5 năm là 150 triệu. Ây da. Thôi mình cứ Thế thì thuê cái mặt bằng đơn giản là cứ là cũng- ký 5 năm. Đấy thì còn ký luôn cao mà còn đấy. bàn phẳng. Thì bây giờ mẹ bảo ở đây mình giá chung là như thế mà. Đấy. Đấy thì thôi thì Mặt bằng kinh doanh mà nó không rẻ như mình nhà ở thì nó còn rẻ, chứ mà mặt bằng kinh doanh nó cũng đắt mà. Đấy mà điểm đẹp với cả đường rộng thì cho nghĩ là nó cũng xứng đáng thôi. Con cũng tham khảo mấy thằng bạn nó hỏi mà giá đấy có được không là nó ok. Đấy thì mình cũng có phải tham khảo chứ con. Vâng. Chứ không thì bởi vì mình cũng chưa làm cái lĩnh vực này bao giờ ấy. Vâng. Cho nên là Đấy con thấy cũng ok cần đúng. tắc vô áy náy là mình cứ phải tham khảo. Vâng, con tham khảo để con kỹ lưỡng để bây giờ mình cái đường đi nước bước của mình thì cũng phải cẩn thận cho chắc mẹ ạ. Đúng rồi. Mẹ nấu cơm chưa? Ơi, mẹ Đang nấu à? Đang nấu rồi. Vâng, thế thì mẹ đi đâu đi, con đi tắm, con đi làm về mồ hôi. Thế con đi tắm. Đi tắm lại nhá. Con vào phòng nghỉ tí xong cơm gọi con nhá. Thôi, thế là cũng mừng cho nó. Đã kiếm được mặt bằng và cũng chỗ thấy là cũng đẹp rồi thì để cho nó xong rồi, để hôm nay xem như ngày lành tháng tốt thì khai trương cho nó suôn sẻ. Nên là mình sẽ chuẩn bị cho một buổi khai trương thật là tốt đẹp. Bây giờ mình sẽ đi tắm, chút nữa mình sẽ sang bên đấy để xem các anh em thợ sửa sang quán rồi set up quán đến đâu rồi. Mình cũng mong là cho các anh em làm nhanh nhanh để mình còn báo xưởng 1-2 ngày tới cũng cho bàn ghế giường tủ về để chuẩn bị cho ngày khai trương là tốt. Mà không biết là cô Luyến hôm nọ mình giúp đỡ, không biết là mấy hôm nay cô ấy đã tìm được nhà trọ chưa nhỉ? Không biết là cô ấy đã đi đâu về đâu. Thôi bây giờ mình đi tắm đã, xong rồi ăn cơm với mẹ. Sang ơi, em làm gì đấy? Em đang ở trong nhà thôi, anh về rồi à? Anh vừa về. Xong việc rồi à anh? Em để cho anh cái nước trong leo anh vừa pha. Nó vừa pha chanh leo á? Vâng. Đúng rồi, là khác. Em đang bảo là biết anh đi về lòng cái việc ý, pha cho anh cốc để anh uống. Em pha có bị ngọt quá không? Thế hôm nay anh đi giải quyết công việc thế nào rồi? Công việc thì cũng không có gì. Anh với Toàn cũng vừa mới đi xuống nhà hộ dân hôm trước anh kể ấy, thì xét đánh thiệt hại mất mấy chục con lợn. Vâng. Xuống hỗ trợ người ta và thăm hỏi người ta một chút. Vâng. Khổ thân ghê ấy. Em bảo là tự dưng đang đâu lại thiệt hại mất mấy chục con lợn như thế thì ai chẳng sót. Mà hôm qua bác về sớm không anh? Lúc cũng gần tối thì mẹ về nha.
Vâng. Mẹ về nhà trước anh. Vâng ạ. Vâng, em đang định bảo là xem là chiều đi đón Ivy vào thì đưa vào trong đấy chơi với bác. Mà bây giờ em thấy thời tiết đang âm u như kiểu là sắp muốn mưa ấy anh nhỉ? Trời này cũng dễ mưa lắm. Em thấy mây đen nhiều quá, đêm qua cũng mưa nhiều. Ở đằng sau nhà ấy, hôm qua lúc mà mưa to thì nó cũng bị tràn một ít nước vào đằng sau. Và sáng nay em dậy em cũng quét đi. Nhưng mà nó không đáng kể đâu anh ạ. Chắc là nó mưa to đột ngột quá nên là nước nó không kịp thoát hết thôi. Anh cũng nhớ là có làm một cái cống thoát nước ở đằng sau ra khá là to rồi. Dạ vâng. Nhưng mà không sao anh ạ. Em chỉ sợ là mấy nữa nó mưa diện rộng thì không biết đến cái khu này nó có bị ngập không anh nhỉ? Như năm ngoái ngập to như thế thì cũng chỉ đến cái sân ngoài này thôi, không vào đến trong nhà mình. Dạ vâng, thế thì cũng đỡ lo. Không có nhiều đồ đạc như này, nhất là bộ sofa này nữa thì mà mưa mà ngập thì chắc cũng hỏng. Mà anh uống nước đi, không có tí nữa nó hết lạnh đấy. Rất ngon. Chanh leo thơm nhỉ anh nhỉ? Hôm qua em đi chợ thế là cũng mua được mấy quả. Cái vườn chanh leo này là năm ngoái em cũng đã từng đi thu hoạch đấy. Yeah. Vâng. Thế là hôm nay em thấy có người bán, thế là em mua luôn. Tại vì em biết là chanh leo ở vườn đấy thì ngon lắm. Cái gốc của cái cây chanh leo thì nó to, nó kiểu lâu năm rồi ấy. Nên là nó nhiều hạt mà nó cũng thơm lắm. Anh cũng thích cái vị chanh leo nữa. Vâng. Hôm nào mà thấy họ bán chanh leo của cái vườn đấy em mua nhiều ấy, không để ngăn đá cũng được. Mùa này anh cũng thích uống cái nước chanh leo đó. Vâng ạ. Hay là hôm nào mình rảnh mình lên trên đấy mua. Thế cũng được. Hôm nào rảnh mình lên tận nơi mình mua. Vâng, lên tận nơi bứt đi anh. Chắc là giờ nó đang sai quả lắm đấy. Thôi, anh đi vào trong phòng anh làm nốt công việc đã. Dạ vâng ạ. Em cũng đi vào trong phòng em dọn dẹp phòng.